Chào mừng anh em đến với Liên Minh Huyền Thoại chế độ ARAM, nơi mà mọi chiến thuật điên rồ đều có đất diễn và mọi pha combat đều có thể lật kèo bất ngờ. Hôm nay là phần 5 của series Thắng vì không bỏ cuộc, và nhân vật chính của tập này chính là vai trò support mắt xích quan trọng để cả team tỏa sáng. Trong trận này mình cầm Zyra nữ chúa gai gốc để support và làm nền cho đồng đội. Zyra không chỉ là pháp sư cấu rỉa đâu, mà với bộ chiêu khống chế cực khó chịu, mình cố gắng tạo khoảng trống cho cả team, đặc biệt là Lucian AD thoải mái xả sát thương. Điều hay nhất không nằm ở highlight cá nhân, mà là sự phối hợp ăn ý của cả đội. Ranger lao vào mở combat, dồn sát thương, AD bắn hết tầm, còn Zyra cover và giữ nhịp cho cả team. Dù bị ép sân hay thua combat, cả đội vẫn giữ tinh thần, không bỏ cuộc, và chính nhờ teamwork chuẩn chỉ đó mà tụi mình có những pha lật kèo cực mãn nhãn. Các bạn thông cảm cho giọng này nha, mình nói chuyện kém nên dùng ai giọng nó hơi bị gà. Một quát ăn cừu chất học 3 thằng đam to. Pha này đang bay hơi cao, không ai cứu nó được ha. Một pha ăn cùi chuẩn mặt của AD. Cố gắng để giữ lấy một bạn đổi một như thế. Các bạn thông cảm cho phần này nha, đừng nói chuyện kém nên dùng ai giọng nó hơi bị gà.
the mountain we go. Nếu anh em thấy video này rất và cảm nhận được tinh thần đồng đội trong ARAM thì nhớ like để tụi mình có động lực quẩy tiếp phần sau, comment chia sẻ pha combat hay nhất mà anh em thích share cho đồng bọn cùng xem, cùng cười, cùng khai thác và quan trọng nhất đừng quên subscribe để không bỏ lỡ những trận đấu căng như dây đàn tiếp theo. Cảm ơn anh em, chính anh em là nguồn sức mạnh để kênh phát triển.